Chào các bạn quay trở lại với khóa học Revit MVP 2019 phần cơ bản. Bài trước mình đã hướng dẫn các bạn convert từ hệ thống HPLC sử dụng Family của Revit sang Fabrication Path. Bài này mình sẽ đi hướng dẫn các bạn cách vẽ trực tiếp từ cái Fabrication Path này. Ok, bây giờ mình sẽ tắt hết đi. Ok, chúng ta tạo mới một file Mechanical Template. Rồi sau đó chúng ta sẽ vào System. Chúng ta chọn mũi tên ở cái mục Fabrication này. Rồi chúng ta chọn Revit MVP Matrix, còn kéo xuống. Đó. Chúng ta chọn hết các cái đắc này. Ok, bạn lốt ra. Ok. Rồi. Bây giờ mình vẽ bằng cách như sau. Mình sẽ kéo cái thằng này vào. Cầm này, kéo vào. Đó. Bạn cầm, kéo mà bạn kích, bạn đưa vào đây. Kích chọn cái này xong bạn đưa vào đây. Xong bạn vẽ thôi. Đó. Thì nó tự động nó ghép các bạn theo cái độ dài mà nó quy định. Đấy, các bạn chỉ việc nối lại như thế thôi. Đó. Ok. Rồi sau nếu mà các bạn muốn đi lên trên thì bạn ấn sử dụng phím space, bạn quay như này chẳng hạn. Đó, bạn đặt một cái đây. Ok, bạn ấn escape. Bạn muốn nối hai cái thằng này lại với nhau thì bạn sử dụng phím TR, bắt thằng này. Rồi ok. Rồi các bạn nhìn thấy ở đây cái thằng này và cái thằng này, cái độ dài nó chưa theo cái tiêu chuẩn, chưa được tối ưu, cho nên các bạn bắt thằng này, giữ Ctrl bắt thằng này và các bạn kích vào Optimize Length. Đó, nó tối ưu. Thì cái đoạn này là đoạn nối, thì các bạn có thể chọn cái loại nào khác mà các bạn muốn ở từ trong cái property này, default chẳng hạn. Đó, hoặc là default. Ok, mình sẽ chuyển về 3D mình xem. Đó. Bây giờ mình sẽ thêm một cái nữa vào để chúng ta thực hành. Ví dụ mình thêm một cái su này vào, kích chọn vào đây, đưa cho về. Đó, mình giữ phím space để nó chuyển hướng. Ok. Rồi mình sẽ chuyển sang dạng set cho các bạn dễ nhìn. Đây là cái để chúng ta nối thêm cái ống khác vào. Các bạn kích chọn vào đây, mình có thể xoay đi các hướng hoặc là ấn phím space để chỉnh. Rồi ấn cái này để xoay này, xoay đó, xoay đi rồi thay đổi hướng này. Đó. Ok, bây giờ mình về mặt bằng. Để vẽ cái thêm đường ống nối đường đứng lên thì mình sẽ tạo một cái section vào đây. Rồi sau đó mình sẽ mở cái section này lên, go to view. Rồi bây giờ chúng ta vẽ thôi. Kích vào đây, kích chuột phải vào cái thằng này, bạn chọn multi-point routing. Đó, chọn đây. Ok. Đó, các bạn chọn 3D các bạn xem. Đó, sau đó các bạn có thể đi tối ưu lại độ dài cho nó, giữ Ctrl để chọn Optimus Length. Ok. Rồi bây giờ bạn có thể đi, bạn bịt đầu nó lại. Đây, bạn tìm cái bịt đầu, End Cap, kích vào thằng này, đặt vào đây, bịt đầu lại. Ok, chúng ta chuyển sang cái đầu bên này, bịt đầu nó lại.
bịt đầu lại. Ok, bịt đầu. Ok, đó, cách vẽ nó chỉ đơn giản, các bạn kéo thả rồi sử dụng các cái mặt để các bạn vẽ cái đấy, cái đường ống của mình sao cho nó hợp lý là được, không có gì khó khăn hết, như kiểu xếp hình Lego thôi. Chúc bạn thành công, hẹn gặp lại các bạn trong bài tiếp theo.